Bữa nay mình quay cho các bạn coi cái máy hàng, là cái máy hàng 3 chức năng, hàng mic có khí, không khí và có cái giấy bảo hành luôn nè. Cái thùng máy quá là nặng luôn rồi. Hướng dẫn sử dụng. Cái này là mấy cái bét hàng, bét cái dây đó, rồi cái này là cái bánh răng. Có luôn cái gói chống ẩm là mới ghê nè. Máy khá là nặng đó các bạn.